Hello, xin chào mọi người. Thì hôm nay á, mình sẽ giới thiệu cho mọi người một cái góc nhìn Sài Gòn rất là khác ha. Một Sài Gòn rất là hiện đại nè, với nhiều tòa nhà cao tầng nè ha, và những công trình gọi là quy mô rất là lớn đang xây dựng ha. Thì mình đang đứng tại là Waterbus Sài Gòn ha, hay là gọi là buýt sông Sài Gòn ha mọi người. Đó, đây là cái chiếc buýt sông Sài Gòn nè mọi người. Đó, nó đang cập bến nè, chiếc màu vàng vàng nè. Đó, nhìn từ xa thì nó có vẻ nhỏ nhưng mà thật sự là nó rất là lớn nha. Thì mình đang đứng ở trong cái phòng bán vé, mình nhìn ra nè ha. Đó, thì trước khi đến đây thì trước khi đi cái buýt sông Sài Gòn thì mọi người phải mua vé nha. Giá vé là 15.000 đồng một chuyến đi ha. Thì mọi người nên mua lượt khứ hồi luôn ha. Đây là bản đồ hướng dẫn mình đi Waterbus Sài Gòn nè mọi người. Thì điểm bắt đầu mình ở Bạch Đằng ha. Sau đó mình đi qua bến Bình An nè, qua cầu Sài Gòn nè, tới bến Thanh Đa nè ha, tới Bình Chánh, tới bến Linh Đông, rồi Trường Thọ. Những điểm màu vàng là những điểm mình sẽ ghé, Waterbus sẽ ghé nha mọi người. Thì mình đang đứng tại là trạm dừng ở bến Linh Đông nha mọi người. Mình sẽ quay từ bến Linh Đông quay ngược lại đi về cái chỗ mà bến Bạch Đằng nha mọi người. Tại vì lúc đi thì người ta rất là đông ha, mình quay không được, cho nên mình sẽ quay cái clip lúc về ha. Là có một cái chiếc phà qua sông nè mọi người. Cái chiếc này thì chở được khoảng mấy chục người á. Thì cái thời gian đi cái Waterbus này thì nó khoảng là nửa tiếng nha mọi người, khoảng nửa tiếng. Cả đi cả về mình nghĩ là khoảng hơn 1 tiếng á. Còn đây là lúc mà cái buýt sông chạy từ bến Linh Đông đi ngược về nè mọi người. Mọi người thấy không, nó chạy là hai bên là cái bọt nó ra bọt trắng xóa luôn nè mọi người. Đó, nó chạy cũng rất là nhanh nha ha. Mọi người nhìn kỹ là chạy rất là nhanh luôn. Đó. Cái bến này là cái bến Linh Đông ha. Nhìn từ từ nó sẽ xa dần nè mọi người. Đó. Thì ở phía xa người ta đang xây dựng như là đang bắt nhịp cầu vậy á. Mình cũng không rõ là đây là cầu gì nữa ha. Đây là quay gần nè mọi người ha. Bọt trắng xóa luôn nè. Ở đây là mình quay ở phía bên trái của cái tàu nè mọi người. Phía xa là có mọi người thấy có cái tòa Landmark 81 á, rất là cao luôn ha. Thì một chút nữa mình sẽ đi ngang đó thì mình sẽ quay cho mọi người rõ luôn ha. Đó. Nhìn dòng sông rất là im đềm luôn ha mọi người ha. Không ít cũng ít tàu ha mọi người, cũng ít tàu đi lại. Bên tay trái mọi người để ý kỹ đó, chỗ mấy cái chỗ trắng nè ha. Thì có một cái dạng như là khu du lịch gì đó mọi người, mình cảm giác như khu du lịch vậy đó. Người ta xây dựng
mấy cái phong cảnh để cho chụp hình nè. Đó. Chỗ trắng trắng nè mọi người, bên tay trái chỗ trắng trắng nè. Đó. Xây những cái tiểu cảnh nhỏ nhỏ để chụp hình nè. Đó. Có một cái tiểu cảnh giống như bên Indo vậy mọi người. Đó. Có hai cái cũng như là cái cổng dựng lên. Còn đây là một cái đoạn đường khác ha, trên cái sông Sài Gòn mọi người. Đó, mọi người có thấy cái xà lan nè ha, có một cái xà lan này gọi là người ta gọi là xà lan ha, nó chở cát nè ha. Đó. Mọi người thấy không, nó chở nước mà gần ngập luôn ha, ngập cái xà lan luôn ha. Đó, chở rất là nặng luôn. Còn phía xa trên cái sông mọi người thấy mấy cái trụ tròn này nè ha, mấy cái trụ tròn này thì người ta để làm người ta đo độ sâu của cái sông đó mọi người. Gọi những cái phao nổi á, cái phao này là những cái phao nổi nè. Người ta đo độ sâu của cái sông ha, coi sâu cạn như thế nào ha, vậy người ta đo mực nước đó mọi người. Phía bên tay trái cũng có một cái cano đang chạy nè. Cái tàu này nó sắp ghé bến này nè mọi người. Này nó đang đi từ bên phải qua bên trái nè ha. Cái bến nằm bên tay trái nè ha, nó đang đi từ từ qua nè. Đó. Lúc mình đi là mọi người có thể thấy nè, trời rất là nắng ha, mây trắng xóa luôn nè mọi người. Đó. Còn cái cặp bên hông tàu mọi người thấy có một cái lối nhỏ nè ha, cặp bên cái cạnh tàu á, dạng như người ta để người ta người ta đi á, người ta đi ở ngoài á. Đó, người ta cặp cái cạnh này người ta đi ha. Đó. Có mấy cái trụ sắt inox này nè. Đó, thì người ta để buộc dây này nọ lúc người ta cập bến đó mọi người. Đó. Mọi người xin nhìn phía xa xa là mọi người thấy một con cái bến kìa. Đó, có một cái cầu bắc qua đó, có cái cầu chỗ mà vàng nhìn từ xa đó mọi người thấy không? Đó, cái chỗ vàng á. Đó, ở cái bến ha, người ta bắt một cái gọi là cái nhịp cầu để đi ra ngoài sông á. Đó, gần đến rồi nè mọi người. Nhìn nó gọi là nó xa Sài Gòn, nó cảm giác nó cuộc sống nó bớt ồn ào mọi người á, cảm giác nó thoải mái ha. Không khí ở đây mình nghĩ cũng trong lành đó mọi người, cũng thoải mái ha. Tàu bắt đầu chậm dần để chuẩn bị ghé bến này mọi người. Nó chạy chậm từ từ ha. Còn đây là cái bến này mọi người ha, cái bến lúc nãy mình chuẩn bị ghé. Đó. Nó có mấy cái chỗ đen này là những cái cao su nó để mọi người, để tránh khi mà tàu nó ghé vào cái bến á, thì nó tránh bị va đập á. Tại tàu bằng sắt của mọi người, thì nó hạn chế va đập. Nó có đập trúng thì đập trúng những trụ cao su này á, thì nó không sao á, nó dạng như nó đàn hồi á. Đây là cái cầu để đi lên bến nè. Ở đây có một cái trên đường về mình thấy một cái cầu đỏ đỏ nè. Mình không biết tên này cầu gì ha. Đó, xe đang chạy luôn nè mọi người. Nhìn từ xa giống như là những con kiến vậy ha. Mọi người nhìn từ xa đây giống như những con kiến vậy, đang chạy nè. Đó. Rất là đẹp luôn ha. Có cái cầu đỏ đỏ mà một cái vòng tròn ha, có hình vòng tròn, hình cầu vòng á. Bên tay trái mình có một cái xà lan hồi nãy nè mọi người. Cái này là gọi là cái tàu chở dầu á nè, nó để chở tàu chở dầu nè, màu đỏ đỏ cam nè. Đó. Chạy cũng rất là nhanh ha. Đó. Đang chạy phía sau mình luôn nè. Còn ở đây là nó cũng ở phía bên đây là cũng xa trung tâm Sài Gòn mọi người. Bởi vì mọi người nhìn thấy là cây cối thì nó cũng còn rất là nhiều nè ha, giống như còn hoang sơ mọi người ta chưa có khai phá ở khu này á, kiểu vậy.
còn hoang sơ nè, cây cối không nè mọi người. Đó. Không có nhà luôn ha, khúc này là mình không thấy nhà luôn. Đó. Phía nè, không mọi người thấy không, chạy khoảng một khúc, một đoạn á, là sẽ có nhà nè mọi người, những ngôi nhà cao tầng nè mọi người. Đó, người ta đang xây dựng từ từ ha. Thì nữa mình nghĩ khúc cái chỗ cây xanh này thì nữa người ta cũng xây nhà đó nè mọi người. Đó. Một khúc á, mọi người thấy không, một khúc là hoang sơ, còn một khúc là toàn là hiện đại á, toàn là những nhà cao tầng nè không à. Đó. Một Sài Gòn mọi người nhìn rất là khác luôn ha. Đó. Có mấy chiếc du thuyền nó đậu cặp mấy chiếc tàu nè mọi người. Đó. Phía bên ngoài là có một cano nhỏ nhỏ ha, bên trong là cái du thuyền cũng nhỏ nhỏ ha. Nó đậu kế mấy chiếc xà lan nè, mấy chiếc tàu nè, tàu sắt này nè. Còn đây là view khác ha, một cái view khác để mình nhìn Sài Gòn mọi người. Toàn là những tòa nhà cao tầng không à. Đó. Có mấy cái chỗ, hai cái chỗ xanh, hai tòa nhà xanh người ta vẫn đang xây nữa kìa. Đó. Đó, sắp tới cái tòa Landmark 81 này mọi người. Đó, thấy không? Nó rất là cao luôn ha. Đó. Nhìn từ phía sông mình mọi người nhìn thấy rất là rõ luôn ha. Đó, nó rất là cao ha, rất là lớn luôn. Đó. Đây là mình sắp đi qua cầu Sài Gòn nè mọi người. Phía đó là phía xa là tòa Landmark 81, còn đây là cầu Sài Gòn ha. Đó, tàu chạy từ từ qua cầu nè. Nhìn từ xa thì cầu cũng nhỏ nhưng mà lại gần, nhìn mọi người nhìn thấy mấy cái trụ cầu á rất là lớn luôn ha. Nè mọi người nhìn cái trụ cầu nè, rất là lớn luôn. Đó. Ở dưới trụ cầu rất là mát ha mọi người, bởi vì thường người ta hay có những quán cà phê dưới trụ cầu á, là vậy á, nó rất là mát. Ở dưới trụ cầu này vừa cặp sông nè, nó vừa mát nè. Đó. Đây là tòa Landmark 81 nè. Đây là mình quay gọi là phía trước của tòa Landmark 81 rồi mọi người. Đó, nó có mấy đậu rất là nhiều du thuyền luôn nha. Đó. Đậu rất là nhiều du thuyền luôn. Mình điểm là 1, 2, 3, 4. Mình điểm sơ là 4 chiếc đó mọi người. Thì hình như là mình nghe nói là những chiếc du thuyền mà rẻ nhất thì cũng phải là cả $1 triệu đó mọi người. Đó. Đúng là mình nhìn Sài Gòn từ cái góc này nó rất là, mình nhìn cảm giác nó rất là hiện đại ha. Toàn là tòa nhà cao tầng không ha mọi người. Đó. Nhìn nó rất là hiện đại luôn, giống như mình đang ở nước ngoài vậy. Đó. Còn phía trước tòa Landmark 81 là cái công viên gì ta, công viên gì của trước cái tòa Landmark 81 này mọi người. Đó. Có những cái trụ xanh đỏ nè, nó giống như hình bên cái cây lên để mình ngắm á, mình lên được mấy cái tòa trên đây luôn, mấy tầng trên phía trên mình đi ngắm luôn. Hai cây đỏ này nè. Cái công viên này làm theo phong cách của Singapore mọi người. Cái kiểu nó như vậy. Cái bờ kè này rất là dài luôn ha. Tại vì cái công viên phía trước này thì mình cũng có đi một lần rồi. Nó cũng rất là rộng luôn ha. Mọi người có cơ hội thì mọi người nên đi ha, rảnh rỗi á thì mọi người nên đi thử. Tại vì nó cũng có nhiều chỗ để chụp hình tự sướng đẹp lắm mọi người. Thường thì người ta hay đi vào buổi tối á. Tại buổi tối đẹp hơn, rồi có những cái góc chụp rất đẹp, hoặc là chiều mát mọi người ra chạy bộ, hoặc là nếu mà nhà ở gần đây á, mấy mọi người sống ở những cái chung cư này thì ra chạy bộ kiểu vậy. Công viên nó nhiều cây lắm, nhiều cây xanh lắm nè. Toàn là tòa nhà cao tầng không ha mọi người. Biết bao nhiêu luôn.
Đây là những cái chung cư ha. Mà nó sát nhau không à, nó không có dạng như khoảng cách nó xa nhau, mà nó toàn là sát nhau không à. Một tòa chung cư này biết bao nhiêu căn hộ mà nói mọi người. Mình nghĩ là mấy trăm luôn á, rất là nhiều luôn, rất là nhiều tòa chung cư đó mọi người. Đó. Cái bờ kè này rất là dài luôn ha, nãy giờ mình cái biết sông nó chạy cũng xa rồi ha, nhưng mà nãy giờ vẫn chưa hết cái bờ kè luôn. Đó. Phía gần dưới sông nó có những cái cây dừa ha. Có một cái cano đang chạy nè mọi người, chạy nhanh quá luôn nè. Đó, nó chạy trước cái tàu của mình luôn. Đó. Phía đây chỗ này có một cái tòa nhà mà có đủ màu luôn nè, màu cam, màu xanh, màu tím nè, màu xanh da trời nè mọi người. Cái này không biết phải là trường học không à. Đó. Thường mấy tòa nhà của này chắc là trường học, trường là mầm non hoặc là tiểu học đó mọi người. Đó, mình nghĩ vậy. Hình như là ở cái khu này nó có là nó gọi là Vinschool, là những cái trường học của dạng tập đoàn Vin nó mở mọi người. Vingroup mở á, kiểu vậy. Nó có nhiều, nó mở như là bệnh viện nè, trường học nè, tập trung một khu á, trong bên đây nè. Phía xa là có một cái hàng cao cái gì nè mọi người, cặp sông nè. Ở đây toàn là tòa nhà cao tầng không nha mọi người. Nhìn giống như là Singapore luôn á, nhìn rất giống như Singapore luôn. Có những cái biệt thự nè. Có một cái tòa nhà cao tầng nữa nè mọi người, rất là trời mà biết bao nhiêu. Cái này mình không biết, cái này có cao mấy chục tầng luôn mọi người. Quá trời cao luôn ha. Những tòa nhà ở ngoài đây, hai tòa nhà ở ngoài đây thì có vẻ mới hơn nè mọi người. Ở trong thì có vẻ xây lâu, xây trước đó ha. Ở ngoài thì có vẻ là mới hơn nè ha. Cái to này, hai cái to này nè. Ở đây là có những tòa nhà, những công trình nó đang xây nè mọi người. Có rất nhiều luôn ha. Mọi người thấy những cái cần cẩu, cần trục nè ha, rất là nhiều luôn. Đó, nó đang xây dựng á. Có một cái tòa nhà cũng rất là cao nè mọi người. Mấy cái kiến mọi người nhìn thấy xa mọi người nhìn cái tòa nhà rất là xanh luôn ha, nó kiểu xanh, cái màu nó đặc biệt quá ha. Đó. Có một cái cầu nó đang xây nè, mọi người thấy cái trụ cầu nè ha. Đó, màu trắng nè. Nè, đây là một cái nhịp nó bắt qua nè mọi người, màu đỏ nè. Đó. Rất là lớn luôn nha mọi người. Đó. Những cái trụ sắt phía dưới nè ha, ở trên chắc nó đổ bê tông rồi mọi người. Đó. Rất là lớn luôn nè. Đây là cái phía sau, mình quay cho mọi người xem nè. Đó. Màu đỏ ha, cái cầu này màu đỏ ha. Có những cái dây văng nè mọi người. Đó, cái trụ cầu nó nhìn nó làm cái kiểu cong ha. Nhìn rất là đẹp ha, cũng là lạ nè mọi người. Đó. Đúng là làm mấy cái cầu rất là tốn công ha. Có một cái thang máy nó đang đi lên, nó chở đồ nè. Đó. Còn ở phía trên là có những cái cần cẩu này nọ đó. Đó. Nhìn xa nè ha. Đó. Cái cầu này cũng rất là lớn luôn, cao ghê luôn mọi người. Đó, cái cần cẩu. Có một cái tàu ba giống mình nè, nó đang chạy xuống kìa. Đó, nó đi ngược lại từ bến Bạch Đằng xuống
bến Linh Đông mọi người. Cái bến Linh Đông là cái bến cuối cùng á. Đúng là cái view này nhìn Sài Gòn rất là khác đúng không mọi người. Rất là hiện đại luôn. Còn đây là cái bến Bạch Đằng nè mọi người. Mình về đến bến này nè. Tàu đang chạy chậm lại nè. Thì tại vì nước này là nước sông thì nó cũng không được trong lắm mọi người nè. Mọi người nhìn nè, nó dạng nó có phù sa, với lại nó có cũng lục bình cũng nhiều nè mọi người. Tàu đang quay đầu lại nè ha, nó đang cập bến từ từ nè. Thì người ta nói đi vào buổi chiều á sẽ rất là đẹp ha. Mình vừa ngắm mặt trời lặn nè ha, mình vừa ngắm Sài Gòn về đêm nè. Thì mình sẽ hẹn mọi người một dịp khác ha, mình sẽ đi vào buổi chiều ha. Thì sẵn đây thì mình cũng chào mọi người luôn nha. Thì mọi người nhớ đăng ký và nhấn chuông để đón xem tiếp những video của mình nha mọi người. Bye bye, xin chào mọi người.